Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FPNC với những tin tức nổi bật sau đây. Trung Quốc vừa xuất đột chiêu nhằm hạ gục liên minh AUKUS của Mỹ, Anh, Úc mà không cần súng đạn. Liệu ông lớn châu Á đã dùng kế sách gì cao tay như vậy? Hãy cùng tìm hiểu trong bản tin ngày hôm nay. Cuộc so kè của hai cường quốc Mỹ Trung tiếp tục sôi sục khi Washington tiết lộ Bắc Kinh đang miệt mài ngày đêm mở rộng kho vũ khí hạt nhân lên con số khổng lồ để đối trọng với Mỹ. Trung Quốc lập tức chỉ trích Hoa Kỳ toàn nói lời xảo trá, thành kiến. Trong câu chuyện này ai đúng ai sai. Chưa dừng lại ở đó, Trung Quốc tấn công trực diện vị tướng hàng đầu của nước Mỹ, tố ông này phát ngôn sai lầm tiêu cực về vấn đề Đài Loan. Phía Đài Loan, giới chức hòn đảo vừa tiết lộ Trung Quốc đã bàn kế gặm nhấm dần Đài Loan. Quần đảo Đông Sa sẽ là cái tên đầu tiên sẽ lên thớt. Eo biển dậy sóng, mối nguy cận kề. Chuyên gia Đài Loan kêu gọi quốc tế hóa vấn đề căng thẳng eo biển Đài Loan để kiềm hãm tham vọng của Trung Quốc. Một số tin tức đáng chú ý khác. Iran tuyên bố sẽ không lùi bước trước áp lực từ nhóm G5+1. Lính Ba Lan tiết lộ bị binh sĩ Belarus dọa bắn. Châu Âu đối mặt với làn sóng lây nhiễm Covid-19 nghiêm trọng. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Liên Hợp Quốc đã thông qua dự thảo nghị quyết có tên là thúc đẩy hợp tác quốc tế vì hòa bình trong bối cảnh an ninh toàn cầu, hướng đến việc kiểm soát vũ khí do Trung Quốc đệ trình. Các nhà phân tích Trung Quốc cho biết, nghị quyết này được xây dựng từ mong muốn ngăn chặn những quan hệ hợp tác quân sự có hại và chạy đua vũ trang giữa các nước. Có thể dễ dàng nhận thấy rằng, nghị quyết này được lập nên nhằm kiềm tỏa thỏa thuận an ninh ba bên AUKUS gồm Mỹ, Anh, Úc mà Bắc Kinh ra sức phản đối. Chuyên gia quân sự Trung Quốc Song Chong-bin cho biết Bắc Kinh kịch liệt phản đối các hoạt động trao đổi quân sự có thể gây nguy hiểm cho hòa bình khu vực, đặc biệt là quan hệ đối tác AUKUS gần đây nhất khi mà Mỹ, Anh giúp Úc đóng tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Hoa Kỳ muốn bán tàu ngầm hạt nhân cho Úc, đây là một cuộc trao đổi quân sự phi hòa bình điển hình. Nó đang khơi mào căng thẳng, châm ngòi cho một cuộc chạy đua vũ trang trong khu vực, thậm chí là toàn cầu. Trên thực tế, nghị quyết mà Trung Quốc đề xuất chính là kết quả từ sự cân nhắc vấn đề vô cùng hệ trọng này, ông nói. Cùng quan điểm, chuyên gia quân sự Ni Si-long tại Thượng Hải nói, tôi nghĩ rằng nghị quyết này nhắm vào thỏa thuận đóng tàu ngầm hạt nhân giữa Mỹ, Anh và Australia do AUKUS rõ ràng trực chỉ nòng súng về phía Bắc Kinh. Trước đó vào tháng 9, một bài báo của quỹ Carnegie Hòa bình Quốc tế có trụ sở tại Hoa Kỳ từng nhận xét rằng quan hệ đối tác an ninh AUKUS đi ngược lại với nỗ lực không phổ biến vũ khí hạt nhân và đặt ra một tiền lệ xấu cho thế giới, mà ở đó sẽ chứng kiến cuộc chạy đua vũ trang của các nước. Hoa Kỳ nằm trong số các quốc gia đã bỏ phiếu chống lại nghị quyết của Trung Quốc với lý do như nghị quyết này bỏ lỡ cơ hội đảm bảo quyền tiếp cận công bằng với các công nghệ mới. Bất chấp sự phủ quyết từ Hoa Kỳ, nghị quyết do Trung Quốc đệ trình đã được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua vào hôm 3 tháng 11 với 75 phiếu thuận và 55 phiếu chống. Trong một tuyên bố, Liên Hợp Quốc kêu gọi tất cả các thành viên cần thực hiện biện pháp cụ thể để thúc đẩy hợp tác quốc tế về vật liệu, thiết bị và công nghệ hạt nhân vì mục đích hòa bình. Jens Xuan, trưởng phái đoàn Trung Quốc tại Đại hội đồng kiêm phó đại diện thường trực tại Liên Hợp Quốc chia sẻ, cộng đồng quốc tế nên xử lý tốt hơn mối quan hệ giữa phát triển và an ninh, không phổ biến vũ khí hạt nhân vì mục đích hòa bình. Thực hiện các hiệp ước kiểm soát vũ khí đa phương một cách toàn diện và cân bằng hơn, đồng thời đảm bảo tất cả các quốc gia được hưởng đầy đủ các quyền hợp pháp của mình vì hòa bình mà không ảnh hưởng đến nghĩa vụ không phổ biến vũ khí hạt nhân của họ, ông nói thêm. Chưa dừng lại ở đó, hôm 4 tháng 11, Trung Quốc đã phản đối một báo cáo mới đây của Hoa Kỳ về việc Trung Quốc mở rộng kho vũ khí hạt nhân. Bắc Kinh gọi đây là một hành động đầy thành kiến và đậm mùi chính trị, đồng thời cáo buộc Washington lạm dụng quyền lực nhằm bắt nạt các nước khác. Bình luận của Bộ Ngoại giao Trung Quốc được đưa ra sau khi Lầu Năm Góc nói rằng Trung Quốc đang phát triển vũ khí hạt nhân nhanh hơn nhiều so với dự đoán, với mục đích thu hẹp khoảng cách với Mỹ. Báo cáo của Mỹ cho biết, quân đội Trung Quốc có thể sở hữu ít nhất là 700 đầu đạn hạt nhân vào năm 2027 và 1.000 đầu đạn hạt nhân vào năm 2030. Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ đánh giá kho vũ khí của Bắc Kinh có thể lớn gấp 2,5 lần so với những gì Lầu Năm Góc từng dự đoán một năm trước. Tuy nhiên, Mỹ cũng lưu ý rằng Trung Quốc sẽ không dại dột tiến hành một cuộc tấn công nguyên tử vô cớ nhằm vào một đối thủ có vũ khí hạt nhân vì họ biết cái giá phải trả sẽ là gì. Đáp lại, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Vân Bân chỉ trích báo cáo mới nhất của Bộ Quốc phòng Mỹ cũng giống như các tài liệu mà cơ quan này đưa ra trước đó đều rập khuôn, vớt lờ sự thật và vô căn cứ. Ông nói thêm rằng Washington đang mượn bản báo cáo này để đánh tiếng về mối đe dọa hạt nhân Trung Quốc và phản đòn rằng Hoa Kỳ mới là nguồn gốc đe dọa hạt nhân lớn nhất thế giới. Đánh giá của Mỹ được đưa ra trong báo cáo thường niên của Lầu Năm Góc trước Quốc hội về các diễn biến quân sự của Trung Quốc. Ở diễn biến khác, hôm 4 tháng 11,
Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng đã có màn đáp trả gay gắt trước phát biểu của tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ rằng Trung Quốc đại lục không có khả năng đánh chiếm Đài Loan trong tương lai gần, ít nhất là trong 6, 12 hoặc có thể là 24 tháng. Đồng thời, ông nhấn mạnh rằng các lực lượng Hoa Kỳ hoàn toàn có khả năng bảo vệ Đài Loan. Cho rằng đây là những nhận xét tiêu cực và sai lầm, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Vân Bân đã kêu gọi Mỹ không gửi bất kỳ tín hiệu sai trái nào đến Đài Loan, tránh gây tổn hại nghiêm trọng đến quan hệ Trung Mỹ cũng như hòa bình và ổn định trên eo biển. Những lời nói và hành động của Hoa Kỳ liên quan đến vấn đề Đài Loan đã khuyến khích sự manh động trắng trợn của những người có tư tưởng ly khai trên hòn đảo và làm gia tăng căng thẳng trên eo biển Đài Loan, ông Uông nói. Vị phát ngôn viên nhấn mạnh, Đài Loan liên quan đến chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ cũng như lợi ích cốt lõi của Trung Quốc. Không ai được phép đánh giá thấp quyết tâm của Bắc Kinh trong việc bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của quốc gia mình. Mỹ nên tuân theo chính sách một Trung Quốc thực sự, chứ không phải một Trung Quốc giả mạo. Mỹ nên tôn trọng các cam kết của mình với chính sách một Trung Quốc bằng hành động thiết thực, thay vì nói một đằng làm một nẻo, ông Uông gay gắt. Phía Bắc Kinh cũng đã gửi thông điệp kêu gọi Mỹ nhận thức đúng đắn về tính nhạy cảm của vấn đề Đài Loan, tuân thủ nguyên tắc một Trung Quốc và các quy định của thông cáo chung giữa Mỹ-Trung, xử lý thận trọng và đúng đắn các vấn đề liên quan đến Đài Loan. Vị phát ngôn viên còn cáo buộc trong khi chơi quân bài Đài Loan, Mỹ đã không ngừng sử dụng thuyết đe dọa Trung Quốc để thúc đẩy căng thẳng hai bờ eo biển. Hôm 4 tháng 11, Giám đốc Cơ quan An ninh Đài Loan Chen Mintong của Đài Loan đã tiết lộ với các nhà lập pháp hòn đảo rằng Trung Quốc đã họp nội bộ về việc có nên tấn công quần đảo Đông Sa của Đài Loan hay không. Từ năm ngoái đến nay, lực lượng không quân Trung Quốc liên tục xuất kích, điều chiến cơ khủng uy hiếp vùng trời Đài Loan, chủ yếu nhắm vào góc Tây Nam của vùng nhận dạng phòng không hòn đảo gần quần đảo Đông Sa. Nằm gần giữa miền Nam Đài Loan và Hồng Kông, một số chuyên gia an ninh cho rằng Đông Sa là khu vực dễ bị Trung Quốc tấn công nhất do khoảng cách của quần đảo này chỉ cách Bắc Kinh hơn 400 km. Khi nhà lập pháp thuộc Quốc dân đảng, đảng đối lập ở Đài Loan, đặt câu hỏi liệu Trung Quốc có tấn công hòn đảo trước năm 2024, thời điểm nhiệm kỳ thứ hai của nhà lãnh đạo Thái Anh Văn kết thúc hay không, ông Chen trả lời, tấn công và chiếm quần đảo Đông Sa là kịch bản mà Trung Quốc có thể tiến hành để buộc Đài Loan ngồi vào bàn đàm phán. Tuy nhiên, khả năng cao Bắc Kinh sẽ không bứt dây động rừng trước năm 2024. Ông còn cho biết thêm, Trung Quốc đã tranh luận nội bộ có nên đánh vào Đông Sa để hồi dọa Đài Loan hay không. Tuy nhiên, vị quan chức này không tiết lộ chi tiết Bắc Kinh đang tính toán những gì, cuộc họp diễn ra khi nào. Theo Reuters, trên thực tế đây là điều giới chức Đài Loan lo ngại từ lâu. Việc Trung Quốc chiếm quần đảo Đông Sa trong bối cảnh căng thẳng leo thang nghiêm trọng có thể là mồi lửa châm ngòi cho một chiến tranh thảm khốc. Đài Loan đã nhiều lần nói rằng họ muốn duy trì hiện trạng, thề sẽ bảo vệ tự do và dân chủ của mình. Mặc dù tình hình căng thẳng hơn trước đây, nhưng vẫn chưa đến lúc Bắc Kinh sẽ phát động tấn công Đài Loan. Ông lặp lại lời khẳng định của mình. Vào khoảng 1, 2, 3 năm tới, trong nhiệm kỳ của nhà lãnh đạo Thái Anh Văn sẽ không có cảnh bom rơi đạn lạc, ông nói. Đó, hôm 3 tháng 11, tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ cũng cho rằng Trung Quốc sẽ không xâm lược Đài Loan trong vài năm tới, ngay cả khi quân đội nước này đã phát triển thần tốc một cách kinh ngạc. Có thể thấy, mặc dù hiện tại eo biển Đài Loan chỉ có những cơn sóng ngầm, nhưng chúng có thể bộc phát cuộn trào dữ dội trong một ngày nào đó, gây ra những hậu quả khó lường. Do đó, ông Russell Herschel, Giám đốc Viện Đài Loan Toàn cầu, đang kêu gọi quốc tế hóa vấn đề căng thẳng ở eo biển Đài Loan để áp chế tư tưởng một Trung Quốc của chính quyền Bắc Kinh. Cụ thể, trong một cuộc phỏng vấn gần đây với Policy People, ông Herschel cho biết việc đưa mâu thuẫn Trung Đài ra quy mô toàn cầu ngày càng cấp thiết vì hiện Trung Quốc đã thành công trong việc lạm dụng luật pháp quốc tế, coi Đài Loan là vấn đề trong nước và toàn quyền sinh sát. Kế sách của Bắc Kinh đã đánh tan mọi vai trò quan trọng của Đài Loan đối với cộng đồng quốc tế. Ông cho rằng điều này cần phải đảo ngược. Tôi nghĩ Đài Loan đang ở đỉnh cao khi được quốc tế công nhận rằng hòn đảo có thể giúp đỡ các nước khác. Từ nghĩa cử tốt đẹp ấy, thế giới đang dần giang tay hỗ trợ Đài Loan nhiều hơn, vị chuyên gia nhận định. Theo quan điểm của ông Herschel, từ trước đến nay việc quốc tế hóa vấn đề eo biển vẫn chưa được tận dụng đủ trong các chiến lược răn đe nhằm vào Trung Quốc. Ông nhấn mạnh rằng nền kinh tế Đài Loan quan trọng như thế nào đối với các chuỗi cung ứng toàn cầu. Việc hòn đảo bị tấn công chắc chắn cũng khiến cả thế giới chao đảo về nhiều mặt. Tôi nghĩ rằng cần phải có một cách tiếp cận đa chiều hơn để đối phó với sự cưỡng chế của Trung Quốc, ông nói. Vị chuyên gia lý giải thêm, nỗ lực này không cần thiết được thực hiện dưới hình thức một liên minh quân sự đa quốc gia mà có thể biểu hiện qua các phản ứng về kinh tế và chính trị cộng đồng quốc tế. Ông nói rằng, khi cả thế giới chung tay vạch rõ lợi hại từ một cuộc thôn tính Đài Loan, Bắc Kinh sẽ buộc phải cân nhắc trước sau. Điều đó sẽ giúp kiềm hãm tham vọng của nước này.
Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, hôm 4 tháng 11, trong buổi trả lời phỏng vấn trên kênh truyền hình nhà nước Iran, Tổng thống Ebrahim Raisi cho biết nước này sẽ không lùi bước và chiến đấu đến cùng trong việc bảo vệ lợi ích của mình trước áp lực từ thế giới. Đáng chú ý là tuyên bố của ông Raisi chỉ diễn ra một ngày sau khi các bên liên quan đến thỏa thuận hạt nhân 2015 đã nhất trí tổ chức một cuộc đàm phán hạt nhân giữa Iran và nhóm G5+1 vào ngày 29 tháng 11 sắp tới. Chúng tôi đang xem xét tham gia các cuộc đàm phán mang lại kết quả thiết thực. Iran sẽ không rời bàn đàm phán, nhưng chúng tôi sẽ không từ bỏ lợi ích của quốc gia mình theo bất kỳ cách nào. Đài truyền hình nhà nước Iran dẫn lời ông Raisi. Hoa Kỳ cho biết họ hy vọng cuộc đàm phán sắp tới sẽ mang lại kết quả tích cực và Iran sẵn sàng quay lại thỏa thuận hạt nhân năm 2015. Đổi lại, Mỹ và các cường quốc sẽ từng bước nới lỏng các lệnh trừng phạt. Tiếp lời nhà đàm phán hạt nhân hàng đầu của Iran, Ali Bagheri, cho biết Tehran chỉ quay lại thỏa thuận 2015 chừng nào các lệnh trừng phạt bất hợp pháp và vô nhân đạo nhằm vào nước này được dỡ bỏ. Tehran và Washington vẫn chưa thống nhất về các bước cần thực hiện và khi nào với các vấn đề chính là giới hạn hạt nhân mà Tehran sẽ chấp nhận và các biện pháp trừng phạt mà Washington sẽ dỡ bỏ. Trong năm 2021, các bên liên quan cũng đã nhiều lần tiếp xúc với nhau. Tuy nhiên, các cuộc đàm phán vào tháng 4 đã bị trì hoãn do cuộc bầu cử tổng thống ở Iran. Hôm 4 tháng 11, Bộ Quốc phòng Ba Lan cho biết Belarus đang cố tình gây hấn với Ba Lan nhằm gây áp lực lên Liên minh châu Âu EU về các lệnh trừng phạt nhắm vào Minsk. Theo đó, các binh sĩ Belarus đã có một tình huống căng thẳng khi đe dọa sẽ nổ súng về phía đồng nghiệp Ba Lan. Bộ Quốc phòng Ba Lan đăng trên Twitter, hôm qua các binh sĩ Ba Lan đã phát hiện một nhóm khoảng 250 người di cư ở gần biên giới. Những người lính Belarus đang bảo vệ họ, đe dọa sẽ nổ súng vào binh sĩ của chúng tôi. Các binh sĩ Ba Lan đã bình tĩnh, không để mình bị khiêu khích nên tình hình không leo thang. Đáp lại, Belarus triệu hồi đại sứ Ba Lan nhằm đề cập về việc cùng hợp tác để giải quyết vấn đề người di cư. Trước đó, Ba Lan đã cho lắp đặt hàng nghìn bộ hàng rào thép gai suốt dọc chiều dài biên giới với Belarus nhằm ngăn chặn dòng người di cư ồ ạt đang tìm đường vào châu Âu. Hôm thứ Tư, Ba Lan đã cáo buộc Belarus dàn dựng một vụ xâm nhập xuyên biên giới có vũ trang và họ cho biết sẽ triệu tập các quan chức Belarus để phản đối điều mà họ cho là sự leo thang có chủ ý của cuộc khủng hoảng người di cư. Đáp lại, Belarus cũng triệu hồi đại sứ Ba Lan nhằm phản đối tình trạng này. Chuyển sang một số tin tức liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 nghiêm trọng ở châu Âu. Romania hiện đang là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất từ làn sóng dịch bùng phát thứ tư. Bệnh nhân mắc SARS-CoV-2 liên tục được chuyển vào viện, khiến các bệnh viện ở đây gần như quá tải. Hồi tháng 10, nước này đã ghi nhận số ca nhiễm coronavirus hàng ngày kỷ lục. Điều này tương tự với số ca tử vong. Quốc gia Đông Âu thậm chí không còn giường chăm sóc đặc biệt. Được biết, Romania hiện đang có tỷ lệ tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 thấp thứ hai trong Liên minh châu Âu. Cụ thể, chỉ hơn 1/3 người dân trưởng thành được chích ngừa đầy đủ. Hiện nước này cũng đang đẩy nhanh tốc độ tiêm phòng, các lệnh hạn chế đã được ban hành phục vụ công tác phòng chống dịch. Tuần trước, Romania đã bắt buộc người dân đeo khẩu trang ở những nơi công cộng và áp dụng lại lệnh giới nghiêm ban đêm. Theo số liệu của WHO, kể từ đầu đại dịch, Romania, quốc gia có 19,2 triệu người, đã ghi nhận hơn 1,6 triệu trường hợp dương tính và 49.115 trường hợp tử vong do coronavirus. Số ca mắc tăng vọt, đặc biệt là ở Đông Âu, đã thúc đẩy cuộc tranh luận về việc có nên tái áp dụng các biện pháp hạn chế di chuyển trước kỳ nghỉ lễ Giáng sinh. Đặc biệt là giới chức đang đau đầu với việc làm thế nào để thuyết phục được nhiều người dân tiêm chủng hơn. Hôm 4 tháng 11, Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO châu Âu, ông Hans Kluge, đã ra cảnh báo khẩn cấp, trong đó kêu gọi các nước cùng nỗ lực hơn nữa để ngăn chặn coronavirus. Hiện dịch bệnh đã lây lan đến 53 quốc gia ở lục địa già. Phát biểu tại một cuộc họp báo, ông Kluge cho biết, các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 mới đây đang ở mức gần kỷ lục. Tình hình dịch bệnh ngày càng trầm trọng hơn bởi biến thể Delta dễ lây lan hơn. Chúng ta sẽ phải đối mặt với chiến thuật của mình, từ phản ứng với sự gia tăng COVID-19 sang ngăn chặn chúng xảy ra ngay từ đầu. Châu Âu đã ghi nhận số ca mắc mới tăng 6% trong tuần trước với gần 1,8 triệu ca mắc mới so với tuần trước đó, số người chết tăng 12% so với cùng kỳ năm ngoái. Ông Kluge cho biết, nếu tình hình hiện tại không được cải thiện sớm, thì vào tháng 2 năm 2022, số người chết ở châu Âu sẽ là 500.000 người. Mỗi quốc gia châu Âu và Trung Á đều đối mặt với nguy cơ bùng dịch COVID-19 hoặc đang chiến đấu chống lại nó, ông cảnh báo. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Rất cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.